trời, đạp mây xanh năm nay xuống trời. Anh năm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắm đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi. Ngày mà em ngờ đâu anh mang trâu cao qua anh rước dâu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thì tôi có ra muốn. Duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ,
sống hí cho nhau. Hẹn em ơi mùa thu trao những nụ hôn đầu tiên, bàn tay em thầm mong trao chiếc vòng cưới lung linh. Quà cho em ngày nay anh nói rằng sẽ đẹp lòng, xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Cưới cùng em thơm nồng mùi dải mây, theo gấm cùng hoa ta mặc áo đỏ tươi, sánh duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ. Áo cưới thiêu rồng hai dòng sống hí cho nhau. Hẹn cho em niềm tin anh sẽ ân thiệp cưới hồng, quà tơ duyên đẹp hôn em chẳng lo chuyện trầu cao. Trời ban cho tình duyên dây chúng mình ta quyền lòng, tay cầm tay đến ước chân em bước như thiên thần. Ngày hai ta kết duyên bên vía trầu với mâm cao, khi mẹ cha minh chứng thì em đây trao tơ lòng. Sao duyên chúng ta sẽ hòa mình, bên nhà trai chúc phúc em sẽ là cô dâu hiền. Hẹn em ơi mùa thu trao những nụ hôn đầu tiên, bàn tay em thầm mong trao chiếc vòng cưới lung linh. Quà cho em ngày nay anh nói rằng sẽ đẹp lòng, xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Trời dẫn lối đôi ta hữu duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em mời anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phu thê dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Oh,
Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em mời anh dẫn muôn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Hôm nay là lấy thầy của em xin mời thầy nhà em, em xin hết tất cả mọi người hôm qua đã là ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô kìa kìa, khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp đám cưới tưng bừng, qua tiếng hát lời ca càng chén nâng ly, mời cô bác gần xa mừng hạnh phúc trăm năm, sớm thêm cháu cho vui nhà để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm, sớm thêm cháu cho vui nhà để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Xin phép kính thưa hai họ, thưa cô xin phép tiến hành làm lễ thành hôn. Dạ, kính thưa hai họ, hôm nay là ngày 8 tháng 5 năm 2022, tức là 8 tháng 4 năm Nhâm Dần, là ngày lễ Yên Kỳ. Dạ, kính thưa hai họ, được sự nhất trí của hai thông gia cho hai cháu Thanh Văn và Như Thùy được tiến hành làm lễ thành hôn. Dạ thưa hai họ, lễ thành hôn hôm nay gồm có 3 phần. Phần thứ nhất, họ nhà trai có mang qua 6 quả, còn có trầu cao, bánh, trầu, rượu, trái cây trước cũng cụ quyền thất tổ họ nhà gái, sau mời họ nhà gái dùng lễ thảo với chúng tôi. Phần thứ hai,
họ nhà tôi có mang qua cho con dâu một đôi hoa tai, một sợi dây chuyền, một chiếc tiền vàng, một cặp còng đeo tay và cặp nhẫn cưới và 5 triệu đồng tiền Việt Nam, tiền trà nước chi dụng bữa hôm nay. Phần thứ ba là phần rước dâu và thỉnh họ. Vậy để tiến hành từ phần, tôi xin phép nhường lời lại cho họ đại tay kia đại gái tiến hành làm lễ. Bây giờ để nhường với bên nhà trai đi. Xin phép hai họ cũng như là sẵn là tiến hành để làm lễ cho công việc nó xuân tròn từ đây nó xuống dưới. Để xin phép hai họ cho cô dâu ra đeo đồ của nhà trai tặng, rồi sau đó dỡ văn quả lên để cuối cùng là tiến hành làm lễ ông bà. Nhất trí cho chúng Nam á. Chúng Nam kêu cô dâu rồi. Chị xui á. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ em đêm, ngón tay vẽ tình yêu mình. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đẹp nhẫn kia, sẽ kết tình đôi lứa thắm tơ mùa xuân ấm nồng. Đời ta giờ đây những bài ca rộn ràng ngàn lời tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay cho tình chúng ta. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng thơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu mình. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, ngàn
rộn tiếng cười. Ôi à, quáng vui là rượu thơm nồng, nắng ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãn xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Nhân sinh cái duyên đôi mình, cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên đồng, mãi bên nhau trong con đầy nhà. Rộn tiếng cười ai vui quá vui, dư thơm nồng nắng ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Cầu thương cao, cầu quấn quanh buồn cao, cầu thủy chung dây cầu, cầu đứng bên dương cầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, cầu lẽ đôi dây cầu, cầu buồn buồn làm sao. Cầu là cầu thương cao, cầu ước mơ làm sao, cầu ấy cầu thương cầu, cầu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau, cầu ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn, cầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà.
duyên trầu còn quấn quýt bên nhau. Trầu xanh bao nhiêu lá tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồn bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Cao ơi cao xa trầu, cao lẻ loi buồn rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi cầu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Cao đẹp dưới dây trầu, cùng quấn quýt đầu, cùng thương mến nhau. Cao bên lá trầu xanh, thắm duyên ôi tình mây. Từ lâu lòng tôi thầm thương cô gái bên sông. Nhà em gần ngay làng bên cách mấy xóm nghèo. Ngày xưa thường qua nhà nhau nhảy múa tung tăng. Tình yêu trẻ con hồn nhiên ta không biết gì. Thời gian dần trôi thật nhanh thấm thoát thôi đưa. Còn đâu ngày xưa bình yên giống trời tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh mắt biết long lanh. Mẹ cha thường hay bảo em đến tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi cho quê ta nức tiếng cười. Người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi ta bên nhau đến suốt đời. Mặc cho đời lắm sóng gió mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi ta xin thêm mấy nhóc tì. Một gia đình nhỏ ấm áp cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi ta yêu thương đến lúc già. Biển xanh dù có hoa đá thì tình ta chẳng phôi phai. Cánh cò em ở sông non lá đầu niên, anh thương cô gái thôn quê thề một dạ trong bội duyên. Ngọt ngào em cắt dòng hồ quê miền Tây cứ trái đơm hoa. Chỉ cần cha mẹ đồng ý em về làm dâu nhà anh nha. Em cổ áo lại. Để xin phép kính thưa hai họ, hôm nay là ngày lễ thành công của hai cháu thanh danh và nguyễn thùy mà ông bà cô bác của hai họ chút ít thời gian quý báu đến đây dự để buổi hôn lễ hôm nay sẽ càng long trọng. Thì không tôi mới nói gì đâu. Phép đại diện hai họ cho tôi có quy định trước là mời quý vị của hai họ dự chung chung rượu cho ba cháu lại lại cái đàn ơn quý vị đi sang cái xá một xá đúng không? Thôi bây giờ con dâu của các cụ này mời tôi nhà trai quý lễ các cụ mời nhà gái. Con mời ba chung rượu với ba đầu rồi con mời ba trời. Em từ hôm nay con mời hai mẹ con phải đi ba nhiều con như là con bố. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bây giờ tôi phải cắt ngang cua nhau đại diện cái thằng trai cái đó. Có hỏi của ban chưa còn ra đây nữa. Không nhắm mồi. Không được đâu, nhắm mồi à. Cắt ngang cua nhau. Mọi người muốn thay con cũng con xong ở nhà là thúc đây. Chỗ có ngoài chú cần nào ra chú cần chấp hai con trăm có phải
Con xin phép kính thưa mấy vị, mấy cô, mấy chị, với tất cả mấy cô, mấy em ở đây. Hôm nay là ngày ngày lễ thành hôn của hai cháu, mà mấy cô, mấy vị, mấy chị muốn cái thời gian quý báu đến dự cho cuộc hôn lễ hôm nay thêm phần long trọng. Tôi không biết nói vợ trước là rót ly rượu mời mấy chị, mấy vị, mấy cô vào một chung, sau đó để mấy cháu lại đàn hôn mấy cô, mấy chị ở đây. Cái mai là chưa? Rồi xin phép là tôi đã kính thưa hai họ, hôm nay là ngày 8 tháng 5 năm 2022, tức là 8 tháng 4 năm Nhâm Dần, ngày lễ Y Kỳ. Tất cả những công việc làm lễ cúng ông bà quá cố xong, công việc cúng ông viếng làm lễ của ông bà hiện tại cũng đã xong. Hôm nay tới cái phần thứ ba là phần rước dâu và cúng họ. Tôi cũng xin phép thay mặt họ nhà trai, hôm nay là ngày lễ thành hôn của hai cháu, mà như nãy giờ đã nói ông bà cô bác cũng không biết thời gian quý báu đến đây dự cho buổi hôn lễ nó thành thêm long trọng. Tôi xin phép thay mặt hai họ cảm ơn tấm chân tình của hai họ. Và thứ hai là phong tục là dân tộc Việt Nam chung, nhưng mà phong tục mỗi nơi mỗi khác. Trong lúc khi hành lễ là cúng bái ông bà có gì sơ sức, mong ông bà cô bác của hai họ thông cảm đóng góp, tôi hoàn toàn tiếp thu. Trước khi dứt lời, tôi xin phép thay mặt họ nhà trai kính mời toàn thể ông bà cô bác anh chị em của họ nhà gái đưa cô dâu về nhà chồng, sau đó dùng một bữa tiệc thân mật và cùng chúng tôi. Trước khi dứt lời, tôi xin thay mặt hai họ cảm ơn, kính chúc ông bà cô bác của hai họ luôn luôn được dồi dào sức khỏe, gia đình bình an và hạnh phúc. Tôi xin phép hôm nay anh cũng không nề hà cái thời gian cũng khó nhọc để làm MC, nhưng tôi thấy như vậy là quá chu đáo. Để em mời hai em xuống cùng cái là con cũng lại cho con chụp cái ơi. Cúi đổ xuống ông bà, cô bác, cha mẹ hai cũng muốn chụp con cái. Có lòng cô cánh sống cho bà người ta. Trong cái việc không tập lấy nghĩa sơ sót, không có gì thông cảm chứ tốt cho. Thôi giờ, tốt cái này đâu rồi, lấy nó đưa con, chạy này rồi. Để cho ra đi rồi.
Anh sẽ là chồng duyên.
làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hài công tay rượu hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, cô dâu con y chang mi miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chả nhà ai có ông rể quý, chả nhà ai có cô dâu hiền. Ô Ngô Thanh có con lợn quay, xôi đầy mâm câu đầy buồng, đây nguồn vui hiếu hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười, xa mà xem mới thấy được cả ngày vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Mà chả nhà ai có ông rể quý, chả nhà ai có cô dâu hiền. Ô Ngô Thanh có con lợn quay, xôi đầy mâm câu đầy buồng, đây nguồn vui hiếu hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả ngày vui. Và cô thầy ở nhà tay chúng tôi đã rước cô dâu mời và thỉnh ông bà cô bác về nơi nhà của chúng tôi rồi, để hôm xin phép chương trình làm lễ. Cũng có gì ngắn gọn thôi, phần thứ nhất là đốt nhang cúng thầy, rồi cúng bình trên quá cố, xong nữa là rót ly rượu mời công ơn của ông bà cô bác những thời gian chú bích tới đây để đưa cháu về nhà chồng dùng với chúng tôi chung rượu. Chương trình chỉ có vậy thì thôi, chúng tôi rót rượu rồi, xin phép mời chú Năm đốt nhang cúng thầy để mấy cháu. Vậy là
đó là sao được sao không sao chứ không có gì đến đây đi đến đây đi đến đây đi qua đến đây. Nhà trai bên gái ai nấy cũng cười rất tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chung chú rể mới, tôi chúc cô sâu hiền nên mối duyên trầu cầu. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng, cho đôi vợ chồng thương mến nhau dài lâu. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai thì hăng hai chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng à sáu. Anh tính cứ cho rồi tôi với anh đây mừng xuôi. Ông xui đang nói với bà xui, dâu với rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Ngày hôm nay chuyện sắm nho nó xong rồi, nếu tiếng tuổi mình thân luôn chuyện chỉ với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau môi mặn duyên nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Quý báo thì cái dũng công đưa cháu về tới gia đình của nhà hoàng trai hôm nay thì cái công ơn tình nghĩa đó không biết nói gì hơn, cho tôi xin phép thay mặt gia đình tôi hỏi là trai góp ly rượu trước mời anh Năm, anh Hai, tất cả mấy chú và bên anh có cậu nữa rồi tôi chung rượu để cháu lại lại gia đình công ơn như quý vị đã biết có mỗi mấy ngày nay xa xa đi qua xa được rồi. Tôi xin phép mời thôi thầy để anh cũng tắt lại cho tôi nói là đâu đây hai đứa đó đây ghế đó.
Ủa ly đâu rồi? Tôi xin phép mấy chị nhúng môi đi. Với gia đình chúng tôi ly rượu. Tôi xin phép mấy chị mấy vị cho tôi cái này đây. Xin phép mời được 2 thứ 5. Xin phép mời 2 thứ 5. Nay đứng ra là cứu cháu để làm hẳn diện gia đình của hai họ. Thì thôi tôi bác nó không biết đâu nữa. Lấy ví dụ này thứ nhất là mời hai chú dùng với tôi chung. Cái này là hai họ cảm ơn quý vị chúng ta đã cứu cho hai họ. Nở mặt nở mày với người ta. Nở mày đi. Thằng thầy và bác tốt của ông nói vậy chồng con nói hay là bác nói chứ cái này thật sự là con nói chứ bác nói rồi cháu con nó còn nhiều bác còn nhiều thế mà người thầy cháu là gặp từng chút người thầy cháu là mấy tháng rồi hôm nay cũng như thế là mấy tháng rồi cháu là tăng hơn có cái thời điểm là cùng lớn và thành người hôm nay quý vị đứng ra cả thứ đó thì cái công lao đó không có lấy cũng bác trả được hết thì thôi tôi cứ cắn ngọt không có lời lẽ gì nhiều công ơn tài biển đó không biết nói gì hơn thì ta là hai cháu rót 2 ly rượu trước là mời hai chú thiếu dùng một chung để cảm ơn cái tình đạo quý ơn cái tấm chân tình đó thì thôi hai cháu rót 2 ly rượu mời cha mẹ xong là lại cha mẹ một lại rồi thôi về đây là bác xin lỗi hết rồi là chế vậy thôi hai cô xá một xá đi à mà đi rượu đưa lên cái thầy đó ra đâu có chuyện người ta chờ đúng là đây mày rượu trước mày rượu đi mày rượu mày rượu ông xá cái gì anh mày xá mới mày hai đứa cầm đi rượu mày ba mày là công ơn cái quý vị nuôi nay lớn rồi rồi đó cả thành người rồi đó diễn quy tụ là diễn mà giờ nó
để uống nhâm nhi vài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3, vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô. Một, hai, một, vô. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Yeah.
Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xui giờ đó. Vô trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Sắp sân không khí tân hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm rượu năm lít bia 50 lon, động phòng ăn ai lo cút lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo mần ăn không là tiêu, anh em chi cút đừng ngủ chơi bời tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày 25. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, đầy bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày 25. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Vợ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta trang đàng. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian.
đã duyên thành đôi. Thiệp hồng dù quy thì đổi phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mà ngăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dịch giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó dù đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa đúng sao, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc đến ta thang nào. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều đánh có rất nhiều nhàng. Trong mong
Chân.
xin ghi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là mưa rơi và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Oh,
Thank you.
nhau đi bằng chăn gỗ, anh đưa em vào vườn yêu. Cứ ngỡ phút giây tình đắm đuối, sẽ mang theo anh muôn đời. Cùng hát xong ngô tình chưa dứt, em đỡ ra đi thật xa. Tiếng buồn chăn gỗ, đời nhà cùng đạp xa. Đưa em đi về chỗ nào, giờ còn mình anh lỡ bước. Nhạc buồn trên đánh, tay nắm ly dịu tay. Không ai anh dịu bước cùng, ôi cũng chăn gỗ lẻ loi. Đi buồn chăn gỗ, đời nhà cùng đạp xa. Đưa em đi về chỗ nào, giờ còn mình anh lỡ bước. Nhạc buồn trên đánh, anh nắm ly dịu tay. Không ai anh dịu bước cùng, ôi cũng chăn gỗ lẻ là ta tôi xuân ra.
thấy tôi mách ba bà mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai, mong một mai anh tôi mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi, là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha, cột dây tơ duyên hai đứa thương tay ra. Anh nói mai này em sẽ nôn cùng anh, hỡi khoan hô khoan em nguyện yêu thật lòng. Mình ở bên nhau đời lại vui biết bao, cột dây tơ duyên hai đứa thương quán chay. Em đã đem lòng yêu lấy anh ơi chàng ơi, lỡ mai về xa anh chờ em theo vơi. Cứ như ngày hội bò dê heo quay gà dầm hội, 500 mâm bàn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi, xe chở cả hàng đoàn. Theo anh về em sẽ không còn cực khổ, nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby vì hổ. Đã hứa sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tôi mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi, là ngày hai lăm ta uống rượu giáo. Mười năm rồi anh sai
xa mắt cha mẹ anh ở quê nhà, lòng hân hoan trào dâng niềm vui khắp mọi nơi. Bàn tay trong bàn tay gió thoang ngừng mùi tóc em, ánh nắng chiếu lung linh thấy tim yên bình, ánh nắng chiếu lung linh thấy tim yên bình. Mong sao cho mẹ anh sẽ thương em, thích em nhiều, cũng như anh từng yêu, từng thương, từng nhớ em. Vượt qua bao khổ đau đến hôm nay mình có nhau, xin ơn trên hãy cho ta mãi gần nhau. Suốt đời thích em ghê luôn cứ lo cho em, mẹ anh muốn đôi ta thành đôi. Mẹ ơi thế giới trong con bao niềm vui. Đưa em đi ra mắt cha mẹ anh ở quê nhà, lòng hân hoan trào dâng niềm vui khắp mọi nơi. Bàn tay trong bàn tay gió thoang hương mùi tóc em, ánh nắng chiếu lung linh thấy tim yên bình, ánh nắng chiếu lung linh thấy tim yên bình. Sao cho mẹ anh sẽ thương em, thích em nhiều, cũng như anh từng yêu, từng thương, từng nhớ em. Vượt qua bao khổ đau đến hôm nay mình có nhau, xin ơn trên hãy cho ta mãi gần nhau. Xin ơn trên hãy cho ta mãi gần nhau. Mẹ anh khen em là cô bé rất xinh, tính tình hiền ngoan. Mẹ luôn dặn anh mãi mãi yêu thương em suốt đời. Thích em ghê luôn cứ lo cho em, mẹ anh muốn đôi ta thành đôi. Em về ra mắt cho mẹ anh, nên mẹ mãi yêu thương cô ấy. Đây là điều mà em đã dặn, mà em cũng thích em như cách mà anh đã tìm. Và anh sẽ không bao giờ cãi lời mẹ, và sẽ càng yêu em hơn nữa, vì mẹ anh rất thích em. Cục cưng à. Thank you.
của mái chúng mình đưa đến trong đêm trường xuân đưa người niềm tin thương. Cầm tay chưa nói hết bao nhiêu điều thương của tuổi xuân lựa chọn. Chẳng phải tuổi còn son nên hay gắng tìm một tâm trọng để chung sức say mộng. Này anh ơi yêu em thì tính liền, đừng để ván kia đã đóng thuyền. Vì thanh xuân này sẽ chóng phai, em không thể chờ mãi anh đâu. Mong chờ bán duyên lành để anh được ở bên em, mong cho nước xuôi dòng để giấc mơ hồng cháy nồng. Ông ta